Trời ơi, sao mẹ có thể nằm ngủ giữa 2-3 cái quạt như thế này? Hả? Bao nhiêu chỗ êm thì mấy không ấy mà mẹ lại gối ra một cái này để làm gì? Ôi trời ơi, thêm một cục mỡ này, cục mỡ này. Không, cục mỡ này. Cục mỡ này, cục mỡ bằng năng lực chứ không phải lông đâu nhá. Cục mỡ thật luôn đấy nhá. Nhớ hả? Palang palang palang. Ê palang palang palang. Palang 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 palang. Đạp đi, đạp đi, đạp đi, đạp đi, đạp đi. Ui. Yeah.